Chào các bạn. Trong cuộc đời của chúng ta ai ít nhiều cũng phải có một lần bị đau lưng, chỉ là nặng hay nhẹ mà thôi. Có khi nó chỉ là những cái triệu chứng cấp thời, nhưng có khi nó là những cái dấu hiệu bệnh lý nặng hơn. Hôm nay mình chia sẻ về cái cách chữa đau lưng đơn giản nhất. Diện Chẩn có những cái cách chữa bệnh mà chữa giống như là không chữa. Có trường hợp mà các bạn bị thoát vị đĩa đệm, đã có chỉ định mổ của bác sĩ, các bạn sợ mổ quá và các bạn tìm đến Diện Chẩn, thì chỉ với cái động tác quay cổ tay các bạn không cần phải mổ nữa. Rồi có bạn chỉ đều đặn mỗi ngày làm 12 động tác xoa mặt thì các bạn cũng trị được cái bệnh đau lưng của mình. Rồi có bạn thì mỗi ngày chỉ làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, tác động vào những cái vùng cột sống như thế này cũng hết đau lưng. Hôm nay mình giới thiệu về cái vòng tròn sinh địa. Thật ra mình đã có video nói về vòng tròn sinh địa này rồi. Hôm nay mình chỉ nói qua bởi vì mình rất ấn tượng với cái vòng tròn sinh địa này. Chỉ với cái đường viền quanh khuôn mặt thế này, chúng ta đã có ít nhất là 3 vùng cột sống. Thứ nhất là dưới mí tóc trán, thứ hai là trước tai, và thứ ba là ở ngay cạnh hàm. Chưa kể là chúng ta có những cái vùng khi đi ngang cái vòng tròn vô cực nằm ngang, hoặc là trên sống mũi, hoặc là ngay cái rãnh nhân trung. Thì trước khi chúng ta tiến hành chữa đau lưng thì mình giới thiệu với các bạn về những cái kỹ thuật. Sau khi chúng ta đã dùng que giò tìm điểm đau, chúng ta sẽ dùng một trong những kỹ thuật sau. Thứ nhất là dây 30 cái, thứ hai là ấn nhúng 3 cái, hoặc thứ ba là gạch. Chúng ta cũng có thể dùng cái cây nhất dương chỉ này, dùng cái đầu lớn để tác động tìm điểm đau, sau đó chúng ta trở qua đầu nhỏ, ấn vào điểm đau 1 cho đến 2 phút. Khi hết đau hết tê chúng ta lấy ra. Thứ nhất, chúng ta sẽ tác động theo đồ hình phản chiếu. Chúng ta có cái đồ hình phản chiếu cơ thể ngoại vi trên vùng da đầu. Chúng ta dùng que giò để dò tìm điểm đau ngay vùng cột sống. Cái vùng đỉnh đầu này nó sẽ tương ứng với cái vùng thắt lưng, như là vùng xương cụt của chúng ta. Chúng ta tìm điểm đau, nếu phát hiện chúng ta tác động. Chúng ta cũng có cái phản chiếu của cái cột sống. Các bạn thấy cái đồ hình người màu đỏ nằm úp trên cái mũi, thì cái vùng mũi này nó sẽ tương ứng với cái vùng cột sống. Và nơi đây cũng có cái huyệt số 1 là cái huyệt thầy đã tìm ra đầu tiên, cũng là cái huyệt chữa đau lưng. Chúng ta dò tìm điểm đau từ đây, từ vùng sơn căn chúng ta dò xuống. Cái vùng sống mũi này thì hơi khó dò, chúng ta cần dùng một tay để giữ cái mũi lại. Thí dụ như các bạn đau vùng thắt lưng hay vùng xương cụt, các bạn dò tới đây, các bạn nghe điểm đau và các bạn sẽ gạch. Chỉ cần đơn giản các bạn gạch 20 cho đến 30 cái, sau đó các bạn cảm nhận lại xem coi bớt đau chưa. Nếu bớt đau rồi thì thôi, nếu mà chưa hết đau chúng ta lại làm lần thứ 2 rồi lần thứ 3. Chúng ta cũng có một cái vùng phản chiếu, đó là cái đồ hình của người le lưỡi màu vàng. Các bạn thấy đây là vùng chân, đây là đầu gối, đây là mông, thì đây là cột sống. Các bạn có thể dùng cái giò, các bạn tìm cái điểm đau. Nếu không phát hiện điểm đau bên này thì chúng ta dò qua bên này. Khi có điểm đau chúng ta lại tác động. Chúng ta cũng có cái đồ hình người ngồi ôm đầu màu xanh, thì cái vùng lưng dựa vào tay, các bạn thấy không, thì chúng ta cũng dò tìm điểm đau. Chúng ta cũng có cái vùng hai bên cạnh hàm của chúng ta, thì đó là cái hình này nó nhỏ hơi khó thấy, các bạn chịu khó nhìn giùm mình. Các bạn thấy không, hai cái vùng cột sống nằm ở hai bên cạnh hàm của chúng ta. Thì chúng ta cũng dùng với giò và chúng ta ra tìm điểm đau rồi tác động.
Chúng ta cũng có một cái vùng cột sống ngay nhân trung. Chúng ta rà ngay nhân trung, nếu không có đao thì chúng ta rà ở hai bên. Chúng ta cũng có cái vùng cột sống nằm ở trên sống trán. Vùng sống trán này của chúng ta cũng là vùng cột sống. Tuần rồi mình đã có ý định làm một cái clip chữa đau cột sống và đau đầu gối, nhưng vì mình thấy nó dài quá cho nên mình tách ra làm hai. Các bạn thấy cái vùng trán của chúng ta nó cũng có một cái chân đi qua và nó cũng phản chiếu cái vùng cột sống. Do vậy mà giữa chân và giữa đầu gối và cột sống nó có những cái mối liên hệ với nhau. Khi chúng ta chữa hết đau đầu gối thì cũng hết đau lưng, và khi chúng ta chữa đau lưng thì cũng có thể hết đau đầu gối. Hai chân mày của chúng ta, nơi có hai cái chân đi qua, thì ngày hôm nay chúng ta cũng biết hai vùng cột sống đi ngang qua hai chân mày. Do vậy mà chúng ta dùng hai cái chân mày này để chữa đau lưng cũng được, chữa đau gối cũng được. Chúng ta cũng còn một cái phản chiếu, đó là cái sống tay, nó cũng phản chiếu cái sống lưng. Chúng ta có thể dùng que giò, chúng ta ra tìm điểm đau ở ngoài vành tay, hoặc là chúng ta dùng tay, chúng ta bóp tìm điểm đau rồi chúng ta tác động. Đó là những cái vùng phản chiếu trên khuôn mặt. Nếu chúng ta làm diện chẩn thì chúng ta nên phát huy cái trí tưởng tượng của mình. Ngay cái vùng thái dương này, chúng ta có thể hình dung nó giống như là một cái phần lưng của mình với cái mặt dẹt như thế này. Chúng ta dùng tay, chúng ta tác động, chúng ta đẩy lên tìm điểm đau. Có khi chúng ta bị đau lưng, nó cũng gây ra đau đầu, và có khi đau đầu nó cũng gây ra đau lưng. Chúng ta cũng có thể dùng cái ngón cái chúng ta đẩy lên. Nơi nào đau chúng ta có thể đẩy lên 7 cái. Nó cũng giúp cho chúng ta vừa hết đau lưng vừa hết đau đầu. Thứ hai, chúng ta sẽ tác động theo đồ hình đồng ứng. Cái đồng ứng thứ nhất đó chính là cái ngón tay. Nếu chúng ta xem đây là một cơ thể người thì đây là đỉnh đầu, đây là cổ vai gáy, thì đây là vùng lưng. Chúng ta dò, chúng ta tìm điểm đau. Ai bị đau thắt lưng, bị đau vùng xương cụt, ngay đây sẽ có điểm đau. Nơi đây mà chúng ta dùng cây dứt dương chỉ thì nó sẽ rất là hiệu quả. Có trường hợp á, các bạn không buồn dây ấn, không buồn tìm huyệt, các bạn chỉ lấy một miếng cao salon bass, các bạn dán vào cái vùng lưng này cũng được. Hoặc là trường hợp mà chúng ta đi xe, đi máy bay phải ngồi lâu á, chúng ta sợ mỏi mệt á, chúng ta có thể cắt một miếng cao salon bass dài, chúng ta dán từ trên xuống tới dưới này luôn. Nó giúp cho chúng ta có thể trụ được cũng phải 5-6 tiếng đồng hồ. Chúng ta cũng có cái đồng ứng, đó là cái sống tay. Thì nếu chúng ta nắm tay lại, đây là đầu thì đây là vùng cổ gáy, đây sẽ là vùng sống lưng. Chúng ta dò tìm điểm đau cho tới vùng xương cụt. Chúng ta có thể dùng tay, chúng ta miết dò tìm điểm đau như thế này. Chúng ta cũng có một cái sống bàn tay, nó cũng phản chiếu được cái vùng lưng ở đây. Chúng ta cũng dùng que giò tìm điểm đau và tác động. Trên chân cũng có những cái đồng ứng. Chúng ta có cái đồng ứng là sống bàn chân ở ngay cái vùng ngón út đó. Rồi chúng ta cũng có cái đồ hình này. Các bạn thấy
cái bàn chân. Đây là đồ hình bàn chân phản chiếu trên khuôn mặt. Đây là cái ngón cái, thì dọc theo ngón cái đi xuống gót chân, nó cũng có một cái vùng lưng đi qua. Vì vậy mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng hai cạnh của bàn chân, bên ngón út và bên ngón cái, đều dùng để chữa đau lưng. Chúng ta dây ấn tìm điểm đau và tác động. Chúng ta cũng có cái sống cẳng chân, tức là vùng ống quyển. Chúng ta cũng lại dây tìm điểm đau và tác động. Đối với những cái phần cơ thể lớn như thế này, chúng ta nên ấn với một cái lực đủ mạnh, không quá nhẹ và cũng không quá mạnh, để tìm điểm đau được dễ dàng hơn. Và các bạn thấy khi mà chúng ta tác động vào cái vùng ống quyển này nè, nếu chúng ta xem đó là lưng thì cái phần bắp chuối nó sẽ tương ứng với phần bụng, phải không? Nhưng nếu chúng ta nhìn theo một cái hướng khác thì chúng ta sẽ thấy cơ thể của chúng ta nó rất là kỳ diệu. Chúng ta có một cái đồ hình, các bạn nhìn đi, đây là bàn chân. Chúng ta để ngược lại, và nếu chúng ta hình dung cái gót chân này nó cũng giống như là cái đầu của chúng ta. Ngay cái phần gân gót chân này nó sẽ tương ứng với phần gót. Cái phần mắt cá này nó sẽ tương ứng với cái phần lỗ tai. Thì chúng ta hình dung khi chúng ta kéo xuống, cái phần bắp chân này nó cũng tương ứng với cái phần lưng của chúng ta. Vì vậy mà chúng ta sẽ dùng cái phần bắp chuối để chữa đau lưng. Lưng cũng là bụng, bụng cũng là lưng. Và tiếp đến chúng ta kéo lên nữa thì ngay cái phần nhượng chân nó cũng tương ứng với lại cái phần xương cục, phần thắt lưng của chúng ta đó. Chúng ta dây ấn tìm điểm đau. Các bạn thấy là cơ thể của chúng ta rất là kỳ diệu, phải không? Và các bạn nghe mình nói thì các bạn có thể sẽ nghi ngờ, các bạn ngần ngại, bởi vì nó hơi kỳ quặc. Nhưng không có gì khó hết. Chúng ta có thể giải được cái nỗi nghi ngờ của chúng ta bằng cách chúng ta thử thực hiện. Và đây là những cái phát hiện của thầy tổ Bùi Quốc Châu cũng như là các thầy cô. Sau một quá trình làm việc, nghiên cứu thì đã có những cái kết quả rất là tuyệt vời như vậy. Nó giúp cho chúng ta có thể chữa được cái chứng đau lưng của mình mà không cần phải dùng thuốc. Đối với những cái tác động theo cái đồ hình phản chiếu cũng như đồng ứng á, thì sau khi mà chúng ta dây tìm được điểm đau, chúng ta dò tìm được điểm đau, chúng ta sẽ dây ấn và chúng ta có thể lăn rồi chúng ta hơ thì nó có hiệu quả. Đôi khi chúng ta vừa lăn vừa hơ. Thứ ba, cái cách tác động mà hiệu quả đối với đau lưng vẫn là tác động trực tiếp. Chúng ta có thể dùng bất cứ một cái dụng cụ gì chúng ta có. Thí dụ như cái cây chày đâm tiêu này, chúng ta có thể dùng để đánh vào hai bên cột sống. Nắm thì mạnh mẽ như vậy, nhưng khi tác động thì chúng ta tác động rất là nhẹ nhàng, vừa phải. Hoặc là chúng ta có thể dùng cái con nhện, chúng ta đánh lên đánh xuống ở hai bên, hoặc là chúng ta dây tròn cũng được. Rồi chúng ta cũng có thể dùng cái con lăn, cái cây lăn này, chúng ta lăn vào hai bên cột sống. Chúng ta cũng có thể dùng cây búa này, chúng ta gõ nhẹ vào hai bên cột sống, nơi có điểm đau. Khi làm, các bạn tốt nhất là nên có dầu cù là hoặc một cái chất bôi trơn nào đó để tránh cho kích ứng da, và nó cũng tác động tốt vào huyệt hơn. Thì đối với trường hợp
mà chúng ta bị cụp cột sống á, mà chúng ta cúi xuống không được á, thì các bạn nên bấm thêm cái huyệt 275 ở ngay dưới chân của cái vành tay nè. Chúng ta kéo lên huyệt 275 bên trái và bên phải. Trường hợp mà chúng ta không ngửa ra được thì chúng ta có thể ấn huyệt 127 ở dưới môi dưới nè, hoặc là huyệt 175 ở cái đường giữa trán, nó nằm hai bên huyệt 103 bên trái và bên phải. Nói chung chúng ta dò khi mà chúng ta bị cụp cột sống mà chúng ta không ngửa được, đương nhiên là khi đó chúng ta dò vào điểm này nó sẽ rất đau. Chúng ta dò tìm sinh huyệt. Trường hợp mà chúng ta đã áp dụng đủ cách mà nó vẫn chỉ bớt chút đỉnh hoặc là nó không bớt, thì chúng ta phải nghĩ đến nó có liên quan đến thận. Nhất là đối với trường hợp mà chúng ta bị đau thắt lưng ngay vùng thận, thì chúng ta nên bấm hỗ trợ thêm cái bộ huyệt về thận. Thứ nhất là huyệt số 0 bên trái, bên phải. Thứ hai là huyệt 300, nó nằm ở cái đường mé 3/4 ở trên trán và mé trong của tròng đen con mắt, kéo lên bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 45 ngay hốc mũi, kéo vào, nó nằm dưới huyệt số 1 bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 38 từ nhân trung kéo ra, nằm trên nếp nhăn má miệng đây, bên trái, bên phải. Cuối cùng là huyệt 17 nhân trung kéo ra, mép miệng kéo lên, bên trái rồi bên phải. Chúng ta cũng còn một cái kỹ thuật nữa, đó là hơi nhâm đốc. Nhưng chúng ta có thể hơi rút gọn thôi. Cho đơn giản đó là chúng ta hơi từ ngay cái vùng hốc cổ nè, chúng ta hơi xuống đến bờ trên xương mu, rồi chúng ta hơi mé sau từ cái vùng xương cụt, chúng ta hơi dọc theo cột sống đến cái vùng ót. Nó rất có hiệu quả trong cái chữa đau lưng. Khi chúng ta tác động được đến 70 cho đến 80%, tức là chúng ta giảm được 70 cho đến 80%, thì chúng ta có thể tạm ngưng, lắng nghe cơ thể và để cho cơ thể nó tiếp tục tự chữa lành. Một ngày chúng ta có thể làm 1 cho đến 2 lần. Chúng ta làm vài ngày, chúng ta vừa làm vừa cảm nhận lại cơ thể, xem nó đã bớt đau chưa, bớt bao nhiêu %. Và cái vấn đề quan trọng đó là sau khi chúng ta giảm đau rồi, chúng ta nên duy trì hàng ngày những cái giảng thuật như là 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, quay cổ tay, 12 động tác xoa mặt hoặc là vòng tròn sinh địa, để phòng ngừa những cái cơn tái phát. Bởi vì phòng bệnh bao giờ cũng hơn chữa bệnh. Chỉ với những cái cách tác động rất là đơn giản, mình hy vọng là các bạn có thể chữa được cái chứng đau lưng của mình mà không phải dùng thuốc. Hy vọng là những chia sẻ của mình có ích cho các bạn. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.